Khi người yêu bỗng dưng gọi bạn là chồng. Anh ơi, tính cho em chai trà sữa này, chồng em thanh toán nha. Em ơi, mấy đi con. Ai đi con? Anh á, anh ơi, chồng em. Anh ơi, chai trà sữa này, lấy cho em thêm 4 chai nữa. Cái gì? Chỉ có 4 tụi mình thôi hả? Vậy tụi bay muốn ăn gì? Hàu hả? Không được, chồng tao đâu có thích ăn hàu đâu. Oh my pretty pretty boy, hi. Chúng ta đi ăn hàu đi, anh đặt nhà hàng sẵn rồi. Anh muốn ăn hàu, anh thích ăn hàu. Ever love no